Chào mọi người. Chào mừng quay trở lại với phần thuyết minh của chuyến đi hoang dã. Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi những diễn biến tiếp theo. Trong áp lực chồng chất suốt nhiều ngày, John cuối cùng cũng quyết định nói rõ mọi chuyện với vợ cả. Giọng anh mang theo sự mệt mỏi lẫn bất an. Anh thú nhận kết quả kiểm tra bí mật hôm đó mà hai người đã cố tình che giấu. Đứa trẻ rất có khả năng là con ruột của anh John. Nói rằng anh muốn làm xét nghiệm chính xác hơn để có thể xác nhận rõ ràng sự thật. Nhưng lần kiểm tra đó sẽ cần thêm 15 ngày chờ đợi và một khoản chi phí khá lớn, trong khi hiện tại anh không đủ tiền để chi trả. Điều này khiến John cảm thấy bất lực vì anh đã chịu quá nhiều áp lực suốt thời gian qua và không muốn giấu giếm vợ cả thêm nữa. Trong thời điểm căng thẳng đó, John còn để vợ bé đứng ngoài cửa. Anh không muốn vợ bé xen vào cuộc nói chuyện này. Vợ bé sững sờ trước tin bất ngờ, nhưng cũng không thể phản bác vì đứa trẻ thật sự có khả năng là con của John. Hơn nữa kết quả ban đầu cũng nghiêng về khả năng đó. Vợ cả cũng cảm thấy bối rối và bất lực đối diện với sự thật quá đột ngột này. Cô chỉ có thể khuyên John nên ra ngoài kiếm tiền trước chờ khi có đủ chi phí, rồi hãy đưa đứa trẻ đi kiểm tra lại để biết chắc đứa bé có thật sự là con của John hay không. Đề nghị của vợ cả xuất phát từ trách nhiệm với gia đình. Cô tin chỉ có kết quả rõ ràng mới có thể chấm dứt mọi nghi ngờ, đem lại câu trả lời cho tất cả mọi người. Sau khi suy nghĩ rất lâu, John quyết định để vợ bé cùng tham gia nói chuyện. Anh hiểu rằng trong chuyện này, ý kiến của vợ bé cũng không thể bỏ qua. Anh mở cửa để vợ bé bước vào phòng, hy vọng bờ A người có thể cùng giải quyết vấn đề. Vợ bé vừa vào đã nghe toàn bộ sự thật John nói ra. Cô lập tức khẳng định đứa trẻ chắc chắn là con của John và cho rằng không cần tốn thêm tiền và thời gian để kiểm tra lại. Điều đó là thừa thãi. Giọng nói của cô mang theo sự khó chịu, nhưng cũng pha chút cam chịu. Cô không muốn mọi việc tiếp tục rối rắm hơn nữa. Vợ bé cũng nói rõ giới hạn của mình. Cô cảnh báo John không được làm tổn hại cô, nếu không cô sẽ nhờ đến pháp luật bảo vệ. Đây vừa là lời cảnh cáo, vừa là cách vợ bé bảo vệ quyền lợi của mình. Nghe vậy, John đưa ra phương án dung hòa. Anh sẵn sàng đi vay tiền để ngày hôm sau đưa vợ bé đi kiểm tra. Nếu kết quả chứng minh đứa trẻ là con anh sẽ không làm tổn hại vợ bé. Lời nói này vừa là cam kết, vừa là sự thừa nhận trách nhiệm của John. Nhưng vợ bé vẫn không hoàn toàn tin tưởng. Vợ cả cảm thấy vô cùng mệt mỏi và bất lực. Cô biết John yêu mình nhưng cũng hiểu rõ cách John xử lý mối quan hệ này. Từ trước đến nay luôn đầy sai sót. Việc vợ bé mang thai chỉ khiến mọi chuyện thêm phức tạp. Bây giờ vợ bé mang thai nên không muốn làm bất kỳ việc nặng nào. Điều đó khiến gánh nặng dồn lên vợ cả và John nhiều hơn. Họ vừa phải làm việc, vừa phải chịu đựng căng thẳng trong gia đình. Việc đứa trẻ có phải con John hay không vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải. Kết quả ban đầu chỉ mới cho thấy khả năng, nhưng chưa đủ chính xác vì thiếu bằng chứng y khoa rõ ràng. Trong hoàn cảnh này, việc vay tiền để kiểm tra lại là một quyết định rất khó khăn. Vợ bé vẫn không ngừng lải nhải bên cạnh, khiến John mệt mỏi. Cuối cùng John chỉ có thể đuổi cô đi mà không dám làm quá, vì cái thai trong bụng ngày một lớn. Anh sợ cái thai đó chính là con ruột của mình, khiến anh càng không dám manh động. Vợ bé lấy việc mang thai làm lá chắn, không nghe lời John, mà ngày càng lớn tới thường tìm cơ hội gây khó cho vợ cả. Điều này khiến John vô cùng bất lực. Những ngày tháng như vậy kéo dài khiến người ta không khỏi tự hỏi vợ cả sẽ còn chịu đựng được bao lâu nữa. Liệu cô có nên rời xa John hay không?
Chào mừng mọi người quay lại với phần thuyết minh của chuyến đi hoang dã. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện sáng sớm hôm nay. John và vợ cả bắt đầu một dự án mới. Họ xây một kho nhỏ bên ngoài nhà để sắp xếp đồ đạc gọn gàng hơn. Kế hoạch này giúp cuộc sống thuận tiện hơn. Nhưng khi John nhờ vợ bé giúp đỡ, cô ta lấy lý do mang thai để từ chối, không chịu làm việc nặng. Vợ bé chỉ đứng một bên nhìn mà không giúp gì. Điều này khiến John mệt mỏi. Anh biết vợ bé từ trước đến nay vốn lười biếng, giờ mang thai lại càng có cớ né việc. Vì thế, mọi việc tiếp tục đổ dồn lên vợ cả và John. John vô cùng khó chịu trước thái độ đó, đặc biệt khi vợ bé liên tục cầu nhàu. Có lúc cô gần như không kiềm chế được, nhưng cuối cùng vẫn chỉ dám đuổi đi. Không dám làm quá vì cái thai có thể là con mình. Điều đó khiến John luôn phải dè chừng. Nhân tiện chuyến đi hoang dã cũng chia sẻ thêm. Tại Iran, việc phá thai bị hạn chế nghiêm ngặt, trừ khi thai nhi có vấn đề nghiêm trọng. Quy định này khiến John gần như không còn lựa chọn và buộc phải gánh trách nhiệm với vợ bé và đứa trẻ. Nhiều khán giả chỉ trích John là người quá nhu nhược, luôn để vợ bé lấn át và làm tổn thương vợ cả. Giờ đây việc vợ bé mang thai càng khiến bầu không khí gia đình thêm ngột ngạt. John tuy hứa sẽ làm xét nghiệm lần 2 để xác định cha ruột của đứa trẻ, nhưng hiện tại anh không đủ tiền để chi trả chi phí. Điều này khiến mọi chuyện tiếp tục trì hoãn và làm nỗi lo trong lòng John càng lớn. Nếu kết quả cuối cùng vẫn xác nhận đứa trẻ là con anh, thì trách nhiệm này sẽ là điều John không thể trốn tránh. Tương lai của gia đình cũng từ đó mà trở nên mịt mờ khi mọi mâu thuẫn chưa hề có lời giải rõ ràng. Áp lực tiếp tục đè nặng lên cả con người trong ngôi nhà này, và bi kịch dường như vẫn chưa có hồi kết. Điều này rất có thể sẽ khiến cuộc sống của John trở nên nặng nề và khó khăn hơn. Đối với vợ cả, nếu vợ bé thực sự sinh đứa trẻ này, thì cô có lẽ sẽ phải đối mặt với một gia đình ngày càng phức tạp và căng thẳng. Những cuộc tranh cãi và mâu thuẫn kéo dài không hồi kết có thể gây áp lực tinh thần rất lớn cho cô, thậm chí có thể khiến cô một lần nữa nghĩ đến việc rời đi. Vợ bé dường như liên tục mang đến căng thẳng và xung đột, khiến bầu không khí gia đình luôn trong trạng thái bất an và rối ren. Cảnh sinh hoạt hỗn loạn, ồn ào không ngừng đã phản ánh rõ sự mất cân bằng. Trong gia đình này, ông Jerry nào cũng tràn ngập căng thẳng và bất hòa. Việc có nên ủng hộ vợ cả rời xa John hay không là một vấn đề phức tạp và mang tính cá nhân sâu sắc. Mỗi người có giới hạn chịu đựng khác nhau, cũng như cách đối mặt với hoàn cảnh khác nhau. Một số người cho rằng nếu môi trường gia đình ảnh hưởng nghiêm trọng đến tinh thần và cuộc sống, thì vợ cả nên rời đi để bảo vệ sự bình yên cho chính mình. Còn việc vợ cả có thể chịu đựng vợ bé bao lâu thì đó cũng là một câu hỏi rất khó trả lời. Nó phụ thuộc vào sức chịu đựng cảm xúc, trách nhiệm gia đình và kỳ vọng của cô về tương lai. Nếu cô cảm thấy không thể tiếp tục sống như vậy, hoặc tin rằng tình hình sẽ không cải thiện, thì việc rời đi có thể là lựa chọn cuối cùng. Thật tốt quá, hôm nay nhiếp ảnh gia đã đưa cho John một khoản tiền lớn. Bản thân nhiếp ảnh gia cũng không thể đứng nhìn thêm nữa. Nhanh chóng đưa vợ bé đi làm lại xét nghiệm AZN, hy vọng có thể chứng minh đứa trẻ thực sự không phải con của John. Chúng ta hãy dành lời khen cho nhiếp ảnh gia vì sự hào phóng và lòng tốt của anh ấy. Vợ bé đứng bên cạnh, ánh mắt dán chặt vào số tiền trong tay John. Gương mặt cô lộ rõ sự khó chịu và phản đối. Cô lập tức ngăn cản John, khẳng định sẽ không đi kiểm tra thêm lần nào nữa. Cô cho rằng nên dùng số tiền đó vào những việc thiết thực hơn. Từ thái độ ấy, có thể thấy cô hoàn toàn không muốn quay lại bệnh viện, thậm chí còn chút giận lên nhiếp ảnh gia. Cảm xúc mất kiểm soát khiến cô có hành sáu quá khích.
để thể hiện sự phản đối và bất mãn của mình, trong khi đó vợ cả đứng bên cạnh. Khi biết John đã có tiền, cô lập tức ủng hộ quyết định này. Vợ cả cho rằng số tiền này phải được dùng để làm rõ sự thật.